Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay lại với kênh YouTube channel của mình. Trong phần này mình sẽ giới thiệu đến các bạn một cái trang web rất là hữu ích cho các bạn trong các việc học ngoại ngữ. Ở đây thì mình dùng cái trang web này để học tiếng Trung. Bạn cũng có thể sử dụng trang web này để học tiếng Anh. Cái trang web này nó có một cái ưu điểm đó là bạn có thể sử dụng miễn phí. Thì với cái tài khoản miễn phí bạn sẽ được phép tạo là 5 cái thẻ, tạo 5 cái thẻ. Rồi với mỗi cái thẻ trò chơi như vậy, bạn sẽ được phép chơi với rất nhiều trò chơi. Ở đây mình sẽ có 10 trò chơi cho cái tài khoản miễn phí, và ngoài ra bạn có thể là in cái bản này ra để bạn có thể luyện tập thêm. Ví dụ ở đây là mình có một trò chơi như thế này. Mình cái việc là chọn những cái từ vựng mình bỏ vào đây và cứ thế mà mình học thôi. Mình chọn, sau khi mình chọn hết tất cả những cái từ đúng rồi thì mình submit answer, thì nó sẽ cho mình cái đáp án là mình đã được bao nhiêu câu đúng và bao nhiêu câu sai. Thì sau khi mình chán cái game này rồi, mình có thể là chuyển qua một cái game khác. Đó, có khá là nhiều game cho các bạn chọn. Bạn có thể chơi những cái trò chơi. Bạn hướng dẫn cái con robot này nó đi tới cái nơi mà nó có cái từ mà bạn muốn. Ngoài ra thì bạn có thể chọn một cái game khác. Nó sẽ cho ra những đáp án đúng hay sai. Nó rất là thú vị ở chỗ là mình không có bị gò bó trong một cái game, mà mình cũng không cần thiết phải tạo nhiều cái games để cho đa dạng hóa cái trò chơi của mình. Mình biết có một trang web khác là mỗi một cái game như vậy là bạn muốn tạo một cái game khác là bạn phải ép từ vựng lại, bỏ từ vựng vô lại. Nó khá là phiền phức. Còn trong khi ở trong cái game này bạn chỉ cần tạo một lần thôi là bạn có thể áp dụng với bất cứ cái game nào cũng được. Ngoài ra thì bạn có thể chọn bằng in nó ra. In cái đây mình sẽ có cái mình chọn cái drawing frame này đi. Drawing frame này. Đây. Bạn chọn xong bạn download nó ra. Khi bạn download xong thì nó sẽ ra một cái bản như thế này. Bạn có thể in ra rồi mình dùng nó để mình luyện tập tiếp. Thì với cái tài khoản miễn phí thì bạn được phép chọn bao nhiêu đây cái trò chơi, và bao nhiêu đây cái phiên bản, cái version cho phép bạn in ra theo cái kiểu nào đó, và bạn có thể chơi nhiều người. Thì ở đây mình sẽ được là một multiplayer. Tài khoản miễn phí thì bạn chỉ có thể tạo được 5 cái thẻ thôi ha, nhưng mà ở đây thì mình sẽ tạo được nhiều hơn, do là mình đã đăng ký một tài khoản Pro, mình xài trong 1 tháng, và sau khi tạo xong thì mình sử dụng hết tháng thì mình hủy cái tài khoản đó đi. Thì sau khi hủy thì cái game của mình vẫn còn, mình có thể tiếp tục sử dụng. Thì lúc nào mà mình muốn là mình có thể reactivate nó lại. Đây mình chỉ thanh toán vào ngày 6 tháng 2 nè, 70.000 cho 1 tháng. Thì mình nghĩ là cái mức phí này nó không phải gọi là quá cao. Nếu mà bạn đăng ký theo năm thì bạn sẽ được giảm cái phí xuống, còn có khoảng 63.000 thôi. Đây tài khoản free thì mình được 18 cái interactives nè, rồi social có thể tạo là 5 cái thẻ đó, thẻ từ á, thì mình sẽ được tạo được 5 thẻ từ vựng. Đối với cái tài khoản standard thì mình sẽ trả 70.000 một tháng, và mình sẽ được tạo unlimited luôn. Ngoài ra nếu mà bạn có nhiều người là bạn có thể kết hợp và sử dụng cái tài khoản school thì cái giá nó sẽ rẻ hơn.
Nhưng mà mình nghĩ là mình xài cá nhân thì mình chỉ cần tiết kiệm bằng cách là mình trả cho cái tháng đầu tiên, xong rồi mình tạo những cái thẻ từ, sau mình học hết rồi thì mình có thể ngưng một thời gian, khi mình học hết bắt đầu mình active lại, mình xài tiếp. Nếu bạn muốn có thêm nhiều người chơi á, để tạo những cái điểm số thì bạn có thể chọn public cái tài khoản của mình, những cái games của mình tạo public ra để cho nhiều người có thể tham gia. Ở đây thì mình chọn là private, cho nên là chỉ có một mình chơi thôi. À, đây có nhiều cái theme, bạn có thể chọn những cái theme khác nhau. Đó. Nó mới lạ thôi chứ không có gì tạo cái cảm giác đỡ buồn chán. Thì để tạo cái thẻ này rất là đơn giản, bạn chỉ việc là bấm mình, ví dụ mình tạo một cái thẻ mới. Đây, khi mình tạo xong thì mình copy và mình paste cái từ vựng vô. Ví dụ ở đây mình sẽ có là copy, mình paste vô. Thì sau khi add được đủ 30 từ, ở đây maximum là 30 từ, thì mình đặt tên xong mình chọn done. Như vậy là xong. Ngoài ra thì trên cái trang mà community này á, còn có rất là nhiều cái games mà có nhiều người tạo, người ta tạo ra sẵn, thì bạn có thể dùng những cái games này bạn học cũng được. Tuy nhiên thì do mục đích của mỗi người khác nhau thì mình khuyên là các bạn nên tự tạo mấy cái games của riêng mình cho cái mục đích của bạn, thì như vậy sẽ tốt hơn. Rồi thì như vậy mình đã hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng một cái trang web cho mục đích học tiếng Anh của các bạn. Hy vọng rằng những chia sẻ của mình sẽ giúp ích cho các bạn trong cái việc học ngoại ngữ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong lần sau.